đón tiêu chi nha quý vị. Hiện giờ mình đang ở bên biên giới của Mễ. Mình sẽ countdown ở tối đêm nay. Tới chỗ taxi đón mình rồi. Mình đã có người pick up mình tại bên biên giới. Mình sẽ livestream cho các bạn coi nha. Bye. Giờ đây là ở đằng sau của khách sạn, bây giờ mình đi vòng vòng. Buenas noches, señorita, muy buenas noches, señores, muy buenas noches, señores, buenas noches, señorita. Ay, que sí, que no y que no, vi la luna en su apogeo, y el sol tan capacitado, siempre cumplo mi deseo, como el que llega al varado del arpacho y el trineo del siquisiri afamado. Y puro Veracruz, sí señor. ¡Uy, uya, uya, uya! ¡Para, carajito! ¿En serio?